ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng xem bắt đầu nhé. Mùa nước nổi lại về trên quê tôi. Tranh thủ chạy ù về thăm gia đình, thăm ba mẹ già, thăm ảnh vườn nhỏ từng là cả bầu trời tuổi thơ của tôi. Giờ, nước ngập lên láng. Những cây mít, cây dừa, cóc, bưởi, cà na ngày xưa tôi leo trèo, giờ đây đứng đó như những người khổng lồ bị xiềng xích, chân bị nước quấn chặt. Lá còn xanh, nhưng hồn hổng còn tươi. Chúng đang cố gắng thở trong sự bất lực từng ngày. Bầy gà vịt hôm nào chạy xà quần dưới chân ông chủ già lọm khọm mỗi sáng. Mỗi chiều tranh nhau ăn giờ sao sát quá. Con chó luôn lập công chạy tới chạy lui ra vẻ siêng năng giữ nhà, bắt chuột, nhưng thực ra chỉ làm cho lũ gà vịt hoảng hồn tao tác. Ai mượn, ai kêu, ai sai. Giờ liêm diêm không buồn gây sự với những con ruồi không có chỗ bu đang súng đen trên mắt. Ngạc nhiên nhất là chú ếch nằm bên gốc bếp bình tĩnh đến lạ. Nó không hoảng hốt, nhảy loạn khi đối diện với con người, mà có vẻ như cam chịu giữa mênh mông nước, bởi chỉ còn mô đất này là nơi trú chân không ướt độ. Cũng may nó đang thiền trong một khu vườn mà ông chủ già là người có tâm. Chứ nếu ló xíu ra đường thì thôi rồi ếch ơi, trăm ngàn cạm bẫy. Trong vòng một nốt nhạc, nó có thể cùng mấy cậu cóc bay lên thiên đình như mấy cậu ông trời ngàn năm trước đã từng quậy tới bến. Để mày ở đây thì mày còn sống à? Đây là con kia nè. Mày ở đây mày còn sống, mày đi ra đường là giống như là chó. Ôi trời ơi, rồi mẹ mà cứ sống với thiên nhiên đi. Ỉa thì giống như gà vịt thì ỉa thì cứ lao tù thôi. Trên miệng, một cái trứng gà đẻ sót trôi lềnh bềnh theo con nước lững lờ. Của mẹ gà tơ nào lơ đễnh đây, hoặc giả mắt đẻ không kịp chạy lũ. Chắc rằng gà mẹ tiếc đứt ruột bởi quả trứng ấy đáng lẽ sẽ nở thành gà con, chạy tung tăng trong giường. Nhưng giờ nó chỉ trôi theo dòng nước mà không biết phải về đâu. Điều này làm tôi phải suy nghĩ. Cuộc sống vốn vậy. Có những giấc mơ ta ấp ủ, nhưng rồi nó cứ trôi. Không phải vì ta không cố gắng, mà vì thời điểm chưa đến, hoặc đơn giản nó không thuộc về ta. Nhưng không sao, rồi sẽ có những quả trứng khác, những giấc mơ khác. Và lần này, quan trọng là ta biết làm sao giữ chúng tốt hơn. Mùa nước quê tôi trắng đen rạch ròi, tôm cá nhiều, phù sa nhiều, ký ức nhiều, nhưng cây trái cũng chết đi nhiều. Ruộng lúa không kịp gặt, hầm cá chưa kịp đăng lưới, dòng gió tóc mấy nhà, đám rau, vườn hoa sẽ mất đi cũng nhiều. Như một dòng tuần hoàn bất di bất dịch, tháng 5 đi, tháng 10 sẽ đến. Nước tràn đồng rồi sẽ xuôi ra biển. Cây trồng lại sẽ xanh tươi, gà vịt lại chạy nhảy, con chó lại tiếp tục lập công, lúa lại chín vàng, hoàng bông ngoài đồng. Và cuộc sống vẫn cứ thế trôi. Tôi chỉ lo ba mẹ già đi mỗi ngày, khu vườn ngày xưa rồi sẽ không còn như xưa nữa. Tuổi thơ của tôi đã chìm dưới những lớp trầm tích theo từng mùa nước nổi.
Nhưng tôi vẫn mãi biết ơn và tự hào. Biết ơn tổ tiên, ông bà, những bậc tiền hiền khẩn hoang gầy dựng dòng tộc từ trong vô vàn gian khổ. Biết ơn cha mẹ đã sinh ra mình trên mảnh đất này. Biết ơn từng con nước lớn rộng. Biết ơn ông trời luôn cho mình mạnh khỏe để còn sức trở về, còn được nhìn thấy ba mẹ, còn được đứng giữa mảnh vườn ấy dù nó ít nhiều thay đổi. Biết ơn đất mẹ lặng thầm che chở cho dù con người có đối xử như thế nào. Và tôi học được từ chú ếch, đôi khi trong đời, điều dũng cảm nhất không phải chỉ là chiến đấu, mà còn biết đứng yên, biết thở, biết chấp nhận và biết rằng mọi thứ rồi sẽ qua vì ta biết sống thuận thiên. Tôi luôn tự hào về nơi tôi được sinh ra và lớn lên, Đồng Tháp. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.